Lúc này là 6 giờ 53 phút ngày 13 tháng Giêng dương lịch. Buổi sáng ngày hôm nay có rất là nhiều điều bất ngờ xảy ra. Đặc biệt là anh trưởng thôn cùng với bà con cô bác mình ở tại khu vực này nấu rất nhiều thực phẩm chay để chào đón các quý thầy. Bên cạnh đó cũng có một số Phật tử ở bên Việt Nam hữu duyên gặp thầy tại khu vực này. Với thời tiết cực lạnh ở Thái Lan vào mỗi buổi sáng, giờ này là khoảng cỡ 12 độ C, độ ẩm rất nhiều. Không biết quý thầy có được ăn nhắc hay không? Em xin mời cô chú anh chị và các bạn cùng đồng hành với em trong video đặc biệt ngày hôm nay nhé. Em xin mời cô chú. Với thời tiết cực lạnh ở Thái Lan vào mỗi buổi sáng, bà con cô bác mình đã thức rất là sớm, chuẩn bị rất nhiều thực phẩm thành tâm cảnh lễ các quý thầy. Với thời tiết 8 độ C, các siêu nhỏ phải có tâm kiên định và vững vàng mới có thể vượt qua được những khó khăn về thời tiết. Và phía sau thì các quý thầy đang đi ra và con cô bác mình ở tại khu vực địa phương này buổi sáng sẽ nấu những phần thực phẩm chay để chuẩn bị cho các quý thầy một hình ảnh tuyệt vời cho buổi sáng. Các chỉ dành chọn phút giây này để ghi hình cho bà con cô bác mình xem. Hai Di Đà Phật. Các cô có nấu có chiên cá nè, nhưng mà quý thầy ăn chay không có dùng các bạn, nên cô ra đây là đây. Đây cái chị áo cam này là từ An Giang, là có chút An Giang Long Xuyên, đi du lịch qua đây con hữu duyên gặp thầy vào buổi sáng. Xã cho mà mình đó. Còn đây là thanh long gan cha tay tụi mình nghĩ hay chúng tôi rú mình ra chuẩn bị chiều qua, không bắt đầu là sáng nay thì dậy sớm để là chuẩn bị cho thầy. Cái này là cô mua, đây là của cái nhà lá vườn ấy, rồi còn ở nhà họ tự trồng tự nấu. Để anh có thể coi cái này cùng với đây là anh này là dịch vụ xe của Thái Lan, này rất là nhiều cái xe này nghe cái giải bàn có một nồi cơm rất là to này. Cái này là cơm lúa của gia đình tự trồng. Trước màn hình của chú anh chị và các bạn chính là anh trưởng thôn. Ngày hôm nay anh cùng với bà con cô bác mình nấu những phần thực phẩm chay này để ra lễ các thầy.เพราะว่าเมื่อวานมีเจ้าหน้าที่ประสานมาผมขอสถานที่ครับอยู่ตรงนี้ก็เลยอาสาเทเก็บครับ แล้วก็ขอให้แกฉันเช้าอยู่ที่นี่แต่ก่อนว่าจะเดินทาง3 กิโลใช่ไหมค่อยฉันอันนี้ผมขอนิมนต์ไว้ขอให้ฉันเช้าอยู่ที่นี่ก็เลยเตรียมอาหารไว้ Các cô chú ấy chưa biết trước. Dạ. Là hôm qua có mấy anh cảnh sát đi chung á. Dạ. Là xin được nghỉ ở đây á, cho thầy nghỉ đây. Nên là các cô mới biết đến. Dạ. Mới chuẩn bị đồ để chuẩn bị buổi sáng cho thầy dùng bữa. Dạ vâng. Và anh có thể là em xin cảm ơn bà con người dân ở đây. Còn bên đây là quý Phật tử Việt kiều. Còn bên đây bà con cô bác mình ở tại An Giang. Khu vực trước màn hình chính là bà con cô bác ở tại thôn này cô chú.
quay từ trên cao xuống cho mọi người nhìn rõ. Thấy được. Mình tỏi ở đây chắc mình tỏi ở đây. Thầy cho mọi người thầy thảo Niềm quà từ quê nhà. Cảm ơn các chị. có cái bắp con năm nước Buổi sáng ngày hôm nay là một niềm vui vô cùng khi bà con cô bác ở tại khu vực một cái thôn này để dành hết tình cảm cho các quý thầy, để cho các thầy minh tuệ và quý thầy sẽ tỏ thực tại khu vực này. Em sẽ không quay khu vực này nữa để cho các thầy yên ổn vào buổi sáng. Hôm nay là niềm vui của bà con cô bác mình sau khi đảnh lễ được với quý thầy. A Di Đà Phật. Ngày hôm qua em có gặp chị đảnh lễ ở trên đường thầy đúng không? Dạ. Chị với anh là ở Việt Kiều Úc phải không ạ? Dạ. Gặp được thầy rồi thì tất cả phiền não đều gửi trân trong hết rồi. Tất cả chúng sanh đảnh lễ thầy giống như mình được đảnh lễ thầy. Cảm ơn chị rất nhiều đã chia sẻ những thông tin này. Và ngày hôm nay thì chị từ một nơi xa về đây và đã được cúng dường cho thầy, đảnh lễ cho các thầy là rất là có duyên rồi. Chúc cho chị sẽ được hạnh phúc và bình an. Và cảm ơn chị nhiều nhé. Và Cảm ơn chị rất nhiều. Dạ đâu. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị rất nhiều. Rồi anh chị này. Cảm ơn chị nha. A Di Đà Phật. Còn đây chính là tấm lòng của bà con cô bác mình ở tại khu vực này dành cho quý thầy.
Em sẽ quay một đoạn để cho cô chú anh chị và các bạn có thể hiểu hơn ạ. Bên căng thẳng trên căng thẳng đi căng thẳng này là ăn cơm đi giờ nó có đó thì anh Đây là chị bị thực ra ngày nay chị bị đang bán điều nó kể cho bạn đi leo phun chơi này là khi tay phố các cô các chú các cô các bạn ở đây chia sẻ là rất là vui mừng, có nghĩa là già đến như vậy rồi mà mới được gặp được thầy á là vui mừng lắm, là nhiều tuổi như vậy mà mới gặp được thầy, mừng lắm. Thầy là vui mừng lắm. Anh trai anh có thể hỏi các cô ở đây giúp em là các cô như vậy vui mừng lắm, mừng rỡ lắm từ nhỏ đến giờ, vì là ở Thái cũng là một đất nước Phật giáo nhưng mà đôi khi là cũng có nhiều cho thầy không làm được như thầy đâu, không có chuyện rất là ít luôn, ít là kiểu ăn chay rồi có thể ngồi rồi những cái đức hạnh của thầy là quá cao. Anh ngồi bên đấy hơi chói, anh có thể qua bên này. Trưởng thôn các bạn. Khẩu phương khác. Dạ, xin giới thiệu với tất cả mọi người là đây là anh trưởng thôn nào các bạn. Dạ, hôm nay anh ơi, anh có thể hỏi anh trưởng thôn giúp em xem là ngày hôm nay á, thì các thầy ở Việt Nam mà cũng đã xin ở lại cái ngôi làng này á, thì anh hỏi với anh trưởng thôn giúp em xem là cái điều mà anh ấy cảm nhận là khi các thầy về đây là như thế nào. พี่ครับผู้ใหญ่บ้านคือเขาอยากถามว่าเมื่อวันที่พระอาจารย์ขอมาอาศัยพักมื้อคืนเนี่ยที่รู้สึกยังไงบ้างที่แบบตัดสินใจที่จะให้พระอาจารย์ก็ได้ประสานงานกับก็ดีใจนะผมก็ดีใจนะที่ได้ยินว่าพระธุดงค์มาจากเวียดนามก็อยากจะทำบุญก็ประกาศบอกชาวบ้านอยู่เมื่อวานนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยanh trưởng thôn có nói rằng anh rất là vui mừng và sau khi nghe tin là thầy xin đến đây để nghỉ ở đây á, thì anh đã đi thông báo khắp nơi cho những người dân xung quanh, ví dụ như các cô chú đây này, là thông báo đấy, anh ấy có một cái tấm lòng rất là tốt luôn đấy. Có thêm câu hỏi gì không anh? Và anh có thể hỏi giúp cho em là ý là bà con ở đây á, là có bao giờ gặp được các thầy nào mà đi qua đây hay là như thế này bao giờ chưa ạ? Cái gì bạnเคยเจอพระอาจารย์แบบนี้มาก่อนไม่เคยเลยครั้งแรกในชีวิต Đây là lần đầu tiên mà anh trưởng thôn gặp được sư thầy như vậy. Bởi vì là thường là các sư thầy ở Thái là ăn mặn buổi sáng, cái mỗi nơi là một chân tu khác nhau mà nên là mình không thể giải thích được. Nhưng mà theo anh ấy cảm nhận là thầy là rất là đức hạnh rất là cao. Và anh có thể hỏi cho em một câu nữa là cảm nhận của anh trưởng thôn như thế nào khi mà nhìn thấy các thầy ở Việt Nam và đi qua đây á, mà như vậy thì anh có thể hỏi. ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกว่ารู้สึกยังไงที่เห็นพระอาจารย์จากเวียดนามที่บินเดินทางผ่านทางเมืองไทยครับก็รู้สึกศรัทธาเมื่อวานผมก็ไปเตรียมรู้มาขอสถานที่ผมก็ไปเตรียมซื้อของซื้ออะไรมาตักบาตรตอนเช้า Đi chạy nữa. Đi chạy không? Đi chạy. Anh trưởng thôn rất cảm thấy rất là nào nhỉ? Tiếng Việt mình kiểu mà kiểu là tiếng Việt mình quý trọng thầy hay là quý trọng tôn kính thầy. Cảm thấy là tôn kính thầy từ khi mà gặp từ tối hôm qua. Về là đã chuẩn bị đồ đạc để sáng nay ra cúng dường thầy luôn để thông báo cho mọi người xung quanh ấy. Anh ấy rất là vui mừng. Đây là những thực phẩm rất là tốt cho các thầy. Rau bà con tự trồng, rau tự trồng, gạo cũng tự trồng. Thầy Minh không. Ở đây có một cái chiếu, các thầy không dám bước lên chiếu nên là các thầy phải giơ cái nồi cơm ra xa, nên các thầy cầm một tay nên mọi người đừng hiểu lầm nhé. Tại vì các thầy phải cúi xuống và giơ xa. Bà con tưởng là các thầy sẽ bước lên chiếu nhưng mà các thầy không dám bước lên chiếu. Nhìn là anh
Thầy Nha Phan này rất là cung kính các thầy. Anh trưởng thôn, đây là anh trưởng thôn đang cúng dường cho thầy. Anh trưởng thôn với bà con dân làng ở đây, sau khi đã bố thí cho các thầy xong rồi mà mọi người vẫn ngồi đảnh lễ, và nhìn là các thầy đi khất thực tiếp, thì chắc hẳn là mọi người cũng rất là hoan hỉ và tiếp tục bộ hành. Thời tiết giờ này cũng không nóng quá cô chú, có nắng lên nhưng mà hơi se lạnh. Quý sư ở bên tay đang đi ngược chiều. Quý sư cũng đi qua để đảnh lễ các thầy hay sao? Hay vậy Phật? Quý sư này cũng qua đảnh lễ thêm một tuệ rồi đi. Còn lắm tuyệt vời. Cần sự chân thật, thành tâm thành ý, đừng tính toán quá, vì như thế chỉ tổn hại bản thân mà thôi. Làm việc nên chừa một đường lui, nói chuyện nên để chút khẩu đức mới không. Ngày đi thì cái ATM đó sẽ không còn ở Việt Nam nữa, vì vậy sẽ có những người thì nhưng mà họ sẽ vẫn bám vào cái ATM này để kiếm tiền, nhưng mà họ không thể đập cái ATM đó. Vì vậy chỉ có một cái mục tiêu duy nhất là họ đập tôi, đập người bảo vệ cái ATM. Đấy là một mũi tấn công. Thứ hai là các nhóm phản động bên ngoài thì sẽ vu cáo cho Việt Nam là không tự do tín ngưỡng tôn giáo, nên là sẽ đưa thầy vào, lấy thầy để làm biểu tượng để lợi dụng. Nhưng mà chúng không biết được rằng là trong 250 giới thì thầy có một giới, giữ giới, đó là không theo giặc. Còn nếu như theo giặc thì thầy không còn là gì nữa. Nếu mà theo bọn phản động thì thầy sẽ không còn là thầy nữa. Thì đó là bọn nó sẽ nhằm vào cái này. Và khi nó nhằm vào vậy thì nó chỉ vu cáo chính quyền. Và bây giờ chính quyền đã tạo điều kiện thuận lợi để cho thầy đi ra nước ngoài. Nếu như mà để thầy ở Việt Nam, để trong Thiên Định Tuệ thì nó bảo là quản chế, đưa về Nha Trang để cho thầy được an toàn, thì nó bảo là giam giữ. Và thầy không xuất hiện một vài ngày thì bảo là thầy mất tích, bị thủ tiêu. Và muốn cho thầy đi ra nước ngoài. Đi ra nước ngoài rồi thì không còn cớ gì trong nữa, thì bây giờ phải công kích là bây giờ là cài công an vào để đi theo cầm tù thầy trên suốt đường đi đến Ấn Độ. Mà bây giờ có một ông là cựu sĩ quan an ninh rồi, bây giờ lại tuyển thêm một ông nữa là cựu sĩ quan quân đội nữa. Nhưng mà đoàn toàn công an với quân đội, chưa kể là các sư là có 2 sư là từng là công an. Đây là những cái luận điệu mà bọn chúng có thể nhằm vào để công kích. Đó là một nhóm công kích thứ hai. Nhóm công kích thứ ba là những kẻ yêu nước mỏng. Là đối với bọn chúng tất cả cái gì mà chúng cho là ngứa mắt, là không hợp gu hợp thời của chúng đều quy kết vào là phản động, là ca ly, là cách mạng màu. Đấy, thì cái nhóm này cũng không nhỏ, gồm những trẻ trâu không am hiểu về lịch sử, không am hiểu về chính trị, không am hiểu về an ninh trật tự, và suốt ngày công kích một cách cố chấp. Trẻ trâu nhưng mà cũng có những người lớn tuổi rồi, vẫn mang một cái trí tuệ của các em nhỏ, nên là họ sẽ công kích. Đó là cái nhóm thứ ba. Còn nhóm thứ tư thì tôi không tiện nói ra. Những nhóm bị động chạm về quyền lợi cực lớn, những quyền lợi rất lớn,
Và khi mà cái nồi cơm điện của thầy, những bước chân an nhiên của thầy có thể đánh sập những thành trì đó và đụng chạm với quyền lợi của họ, nên họ sẽ tấn công. Nhóm thứ 5 đó là những cái tổ chức phi chính phủ hay còn gọi là NGO. Thì những nhóm này luôn lợi dụng vấn đề dân chủ, nhân quyền, tự do, tôn giáo để chống phá Việt Nam. Mặc dù đất nước ta hòa bình và đang phát triển rất là phồn vinh, nhưng mà chúng sẽ nhằm vào để tạo sự kiện để công kích Việt Nam. Chỉ vậy thôi.